số 1 với màn biểu diễn rất đặc sắc. Và không có lý do gì chúng ta không dành một tràng pháo tay thật lớn để chúc mừng cùng thi số 1, đúng không ạ? Xin cảm ơn quý vị. Hơn 30 năm qua, đêm nghe hát Đỏ Đưa Nhớ Bác của nhạc sĩ An Thuyên vẫn được coi là một trong những bài hát hay nhất về Chủ tịch Hồ Chí Minh. Ca từ gần gũi, giản dị nhưng dạt dào tình cảm, tác giả đã khắc họa hình ảnh bậc vĩ nhân lớn lên cùng câu hò điệu ví với tiếng lòng của nhân dân lao động. Vâng, và để nối tiếp chương trình, xin trân trọng kính mời quý vị sẽ cùng thưởng thức ca khúc Đêm Nghe Hát Đò Đưa Nhớ Bác, một sáng tác của nhạc sĩ An Thuyên qua phần biểu diễn của Thanh Nga đến từ cụm thi số 5. Xin trân trọng kính mời.